Em đang trong vai. Vai gì? Vai của em. Là vai gì? Em đang đóng một cái vai gì? Ủa, cái vai này không có được nói. Let's go. Let's go. Xin chào Sneak Show, đây là Dustin on the Go. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi hậu trường của buổi quay album Visualizer None của Suboi. Yes! Đây là lần đầu tiên mà mình có dịp được đến hậu trường của rapper Suboi để tìm hiểu cái cách mà team của Suboi đã vận dụng những cái yếu tố cho thấy một Suboi rất nữ tính, mềm mại, khác với những gì mà chúng ta thường thấy ở Suboi những sản phẩm trước đây. Hãy cùng theo chân Dustin on the Go và Sneak Show để khám phá hậu trường ngày hôm nay nhé. Ok, Dustin đang đứng trước cái set quay ngày hôm nay rất là đẹp. Suboi có một tạo hình rất là khác biệt, rất là high fashion. Dustin được biết là trong buổi quay ngày hôm nay thì chúng ta có không chỉ Suboi là nữ nè, director, creative director cũng là nữ và DOP cũng là nữ luôn, một ekip có rất nhiều người là nữ. Và chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem là những cái ý tưởng đằng sau cái buổi quay này là gì, và sắp tới album None sẽ gồm có những cái yếu tố nào để thu hút khán giả. Hello Tiger. Thế Tiger phải làm tổng cộng là bao nhiêu bộ đồ hay là bao nhiêu cái look dành cho cái album Visualizer này? Dạ, đợt này thì Tiger phải làm là tổng cộng là 2 look chính cho Suboi và 3 look phụ cho bạn dancer. Vậy hai cái look chính này á, thì nó khác nhau như thế nào? Cái look đầu tiên á, thì là chị Su sẽ mặc một cái đầm khá ngắn màu trắng, và trên đầu thì chị sẽ đội một cái voan dài lết đất và cũng khá to. Đồ sộ thì là Tiger lấy cảm hứng từ đám cưới từ ngày xưa của Sài Gòn nè, hay là của Hồng Kông. Nó thể hiện cái ý tưởng là Su đang nếm từng vị trong cái album None này, có vị chua, vị cay, vị đắng, vân vân. Còn cái look thứ hai? Cái lúc thứ hai thì là Tiger lấy cảm hứng từ cái câu bông hồng nó cũng có gai á. Em muốn show là cái đầm khá là nữ tính, nhưng mà trong cái sự nữ tính đó nó vẫn có một sự gai góc, có một cái edge mà em nghĩ là mỗi người con gái đều sẽ có. Có nghĩa là nhìn là rất nữ tính nhưng mà khi chạm vào bạn sẽ có thể chạm phải gai. Dạ, đúng rồi. Vậy thì không biết là khi mà làm việc với Su thì bạn cảm thấy cá tính nghệ sĩ ở Su á như thế nào? Có thay đổi qua những cái lần mà làm việc trước đây hay không? Thì mỗi lần làm việc với Su thì Su đều có những ý tưởng rất là khác nhau, tại vì là mỗi lần làm việc mỗi cái giai đoạn thì Su sẽ có những cái cảm hứng khác nhau. Nhưng mà đối với Su và đối với cả em nữa, trong công việc styling của em thì em sẽ luôn cố gắng mang cái văn hóa của Việt Nam vào công việc của mình, và Su cũng vậy. Su sẽ luôn luôn muốn mang đến một cái hình ảnh rất là Việt Nam, hoặc là lấy cảm hứng từ Việt Nam và châu Á. Cảm ơn em rất là nhiều. Cảm ơn anh. Hello Thảo Đan, how are you? Hi, I'm good. How are you? Yes, I'm good. So can you tell me a little bit more about yourself and what is your role in this project today? So I'm Dan, and I'm the creative director and director of this video. And I'm doing an intro video to this, to Sue's album, and it's a visual poem.
we're gonna present like all the songs in this video. Technically, we're giving the audience a peek into like each song, and yeah, that's what it is. That's cool. So can you tell me a little bit more about what are we waiting to see from Suboi that she has never shown to the audience? So in this video, we're gonna present like a softer, a more feminine side of Sue. You see that a little bit in Bet on Me, but this is fully on feminine. Like this whole thing is a story. I'm telling a story of a woman, and I'm also a woman, and I think that's a little bit different than her past like project. All right, talking about creative, we're standing in front of a prop, a table. What do I call it? How do you call it? This is a mâm cưới. Mâm cưới. Yeah, it's a chap. Trap. Yeah. I'm from the north, so we usually there's different like you either go by năm, you give năm thứ or like sáu thứ or yeah, and I chose the năm because actually each of this plate represent a flavor. Okay. And What is this? This is rượu alcohol. Alcohol. It represent đắng, Oh, chua, bitter. mặn. Sour. Yeah, and then that's Salt. yeah, and that's Salty. sweet. Sweet. Đây là Cay. cay, lá. Cay. Oh, Yeah, spicy. yeah. So each of the flavor actually in this video represent a feelings. Oh, got it. Yeah. So because Sue's album name is Nonne, and that's where I start thinking, what is Nonne? It's when you're full. And to get to that state of fullness, you go through different feelings, and phải ăn nếm từng vị khác nhau thì mới cảm thấy no. Thì cũng như là cuộc đời, phải nếm từng vị đau mặn, kiểu những vị mà kiểu cay đắng trước khi để được vui thì cũng phải nếm những vị đó. That's how this whole idea is. Well said. Yeah. Oh my God. Thank you. Thank you, Dan. And Thank you. lovely to see you. Yeah. I hope that I can come to visit you on your future projects so we can have more talks about what you're doing in upcoming time. Thank you everyone. Hello, Suboi. How are you? Chào anh. Cái đầu của em hôm nay rất là hoành tráng luôn. Em đang đóng một cái vai gì? Vai gì? Ồ, cái vai này không có được nói. Yes. Từ từ nó sắp rớt một cái gai rồi. Em đang trong vai Vai gì? vai của em. Đây là vai gì hả? Đây là hình tượng gì? Ai cũng có những cái góc nhìn khác nhau. Có những người sẽ nghĩ em mới đi chợ, Đi chợ. ở nhà mới ăn lẩu Thái, em phải để dành nhiều ớt. Cái này giống cái lẩu gà ớt hiểm. Về phía của em là thân gái, Thân gái. như một cái bông hồng có gai. Bây giờ anh đã hiểu. Đây là một cái chiếc áo nó miêu tả cái bông hồng nè, gai nè. Anyway là anh có một cái lời khen dành cho ekip của Suboi trong cái album Visualizer Nonne này. Nhìn vô là mình thấy rất là nhiều cảm xúc mà quất tóc nhiều quá. So, cái album này Nonne, Suboi có thể chia sẻ là nó có bao nhiêu bài hát và tại sao mình đặt tên là Nonne? Album Nonne sẽ có đầy đủ gia vị và cảm xúc đi cùng với gia vị đó. Nghe rất là hấp dẫn. Và đó là những cái yếu tố mà mình thể hiện trong album Visualizer này. Nói về cái sự trưởng thành của Suboi, theo mọi người nhìn thấy là Suboi là một cái hình ảnh nghệ sĩ mạnh mẽ, có cái gọi là cái sự gai góc. Nhưng mà ở trong album này, Suboi thể hiện một cái điều khác của mình, thì đó là gì? Sự nữ tính của em, có khi ta thấy, có khi ta không. Ok. Bây giờ thì mọi người vừa qua thì mọi người rất yêu mến Suboi trong rap Việt.
Mà cái hành trình rap Việt nó mang lại cho bạn những điều gì? Về góc độ cá nhân thì em được gặp gỡ nhiều người hơn bình thường. Gặp nhiều người quá có cảm thấy là nó hơi bị ngột ngạt với em không? Vấn đề là em hiểu là mình phải hoạt ngôn một tí, nhưng mà thật ra bản chất của em nó không có hoạt ngôn lắm. Tất cả những gì em nói em dùng hết bài hát. Ngược lại anh thấy ở trong rap Việt á, những câu trả lời của em rất là vô nào nói câu nào là ăn câu đó. Em có thấy vậy không? Tại vì không có nhiều cái để lựa. Có nhiều cái để lựa, có nghĩa là nói rất ít nhưng mà nói câu nào là chắc câu đó. Giống như là Su ơi em nói thêm được không, em giỡn được không, em lại yes, xong rồi lên đó không thấy, không có gì. Chết rồi, vậy anh hỏi chứ, nếu mà một cái chương trình về rap á mà người ta bắt mình nói nhiều quá thì nó có nên không, hay là nó là cái điều đương nhiên để tiếp cận đến khán giả đại chúng? Người ta coi chương trình không phải chỉ vì là rap mà là người ta coi một cái game show. Theo em, cái yếu tố game show mạnh hơn hay là cái yếu tố âm nhạc ở đó mạnh hơn? Mọi thứ phải bổ sung chứ anh, nhưng mà trong cái trải nghiệm của em á, rõ ràng là mình cần tính giải trí. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử chơi một cái thử thách nho nhỏ dựa trên những gì mà Dustin on the Go biết về Suboi. Suboi rất thích chơi từ lấy đúng không? Ok, từ lấy, None là một từ lấy. Bây giờ trò chơi này á, anh và Suboi sẽ thách nhau đoán. Em cầm giùm anh được không? Dạ. Ok, bây giờ anh sẽ làm demo cho em thử nha. Anh có hai từ lấy đồng nghĩa với nhau, gần nghĩa thôi. Rồi, bây giờ em hãy chọn tay nào bất kỳ. Tay này. Ok. Rồi em chọn tay này thì Ok. tay này là cái từ lấy mà em phải đoán. Còn nếu mà em đoán ra cái từ lấy bên này là em thua. Ok, em sẽ đưa keyword cho em ha. Keyword là ấm bụng. Thì em hãy đoán cái từ lấy là từ lấy nào. Tức là từ bên đây là Từ đúng cần phải đoán. Còn từ bên đây Là từ nguy hiểm, em đoán chúng là sai, là em bị thua. Nhưng mà hai từ nó gần giống nhau. nếu em đoán cái từ này là em thua. Đúng rồi. Ấm bụng. None. None là từ bên đây là danger word. Em đã chọn đầy đủ. Thôi rồi, xe nháp đi, Hiểu xe rồi nháp ha, đi sẽ rồi. nháp ha. Rồi, bây giờ anh có một cặp từ khác anh sẽ làm. Mà tại sao nó lại nguy hiểm chứ, tức là sao? Có nghĩa là mình sẽ dùng từ để diễn tả cho cái người kia đoán được cái từ lấy này. Ok. Rồi, anh sẽ thử. Vậy là anh phải giúp em chứ. Anh phải giúp em, đúng rồi. Ủa được liếc. Ok. Rồi bây giờ em chọn. Không biết mọi người thấy không? Là tay này. Tay này nha. Rồi, từ gợi ý. Ốm nhách. Cứ đoán đi anh. Nếu đoán sai anh lại gợi ý tiếp. Tới khi nào mà em đoán đúng cái này thôi. Ok. Ốm nhách. Tông tèo. Tờ giấy. Mỏng manh. Em chọn bên nào? Em chọn bên này. Bên này là lép kẹp. Trời. Bên này là mỏng manh. Ủa sao liên quan gì tới cái lép kẹp vậy em hai? Lép kẹp là ý là em lép kẹp với mỏng manh là giống nhau đúng không? Sao em đã thua? Lép kẹp là nó đặc sắc hơn. Lép kẹp đặc sắc nhưng mà mỏng manh thì nó là một cái kiểu khác. Em nhìn trong mắt anh nó phản chiếu lại cái từ này. Ok. Sẽ copy anh. Ok. Gia vị. Từ lấy là gì? Gia vị từ lấy là gì? Cứ đoán đi xong rồi anh sẽ tiếp tục feed cho em. Cứ nói đại một cái gì thế. Ok, ngọt ngào. Muối. Mặn mà. Mặn mà hả? Đen trừ đó. Thua nữa thôi. Đây là đậm cà. Trời ơi, vậy cũng chơi nữa. Vậy là bạn thua hết rồi. Ok, bây giờ thì Suboi sẽ phải trở lại set để quay tiếp cái album visualizer này. Vâng, anh thấy em cho em thua rồi xong anh bỏ đi vậy đó hả? Anh Đáng lẽ là lần sau thua là phải phạt. Anh lấy danh dự của em. Rồi thôi mình hẹn lại lần khác để mà phạt sau ha. Còn bây giờ thì chúc Suboi sẽ quay cái album visualizer này thật là thành công. Không biết là khi nào thì mọi người sẽ được đón xem thành quả của ekip Suboi trong cái album None này. Mọi người hãy lắng nghe album None ra mắt vào tháng 7 năm nay. Ok. Chúc bạn thành công. Cảm ơn my love. Thank Bye you bye. Dustin. I love Suboi. Ok, hôm nay thì chúng ta vừa mới tham quan cái hậu trường của cái buổi quay album visualizer cho album None của Suboi.
Mọi người hãy nhớ đón xem và nghe album None sẽ ra mắt trên toàn bộ các platform nghe nhạc trực tuyến vào ngày 15 tháng 7 này nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong Sneak Show lần sau. Bye.